Kính gửi quý độc giả và những người bạn đồng hành. Tôi là một Phật tử đã may mắn được bước trên con đường tu học hơn 40 năm, đồng thời cũng dành 3 thập kỷ làm công việc nghiên cứu và viết về lịch sử, về những bài học từ các bậc hiền nhân thế giới. Hôm nay, trong khuôn khổ kênh Học viện Thánh Nhân, tôi xin được chia sẻ cùng quý vị một bài viết sâu về những điều tối kỵ có thể khiến phước báu mà mỗi người chúng ta đang có bị tổn hao. Bài viết này không nhằm mục đích dọa dẫm, mà là sự đúc kết từ trí tuệ nghìn đời của Đức Phật và các bậc thánh hiền, kết hợp với những minh chứng thực tế, khoa học, để chúng ta cùng nhận diện và tránh phạm phải. Hãy tưởng tượng một người cả đời chăm chỉ gieo trồng, vun sới cho khu vườn của mình xanh tốt, nhưng rồi chỉ vì một vài hành động thiếu hiểu biết, họ đã tự tay đổ lên đó những thứ độc hại khiến cây cối héo úa. Phước báu của chúng ta cũng như khu vườn ấy. Có những hành vi, suy nghĩ tưởng chừng như bình thường, thậm chí được xã hội hiện đại cổ súy, nhưng thực chất lại là chất độc làm thui chột hết phước lành, khiến đời sống trở nên bất an và khổ đau. Điều nghịch lý nằm ở chỗ, đôi khi chúng ta lại đang cố công tích lũy phước theo cách của mình mà không biết rằng mình đang vô tình phá hủy nó từ gốc rễ. Đây không phải là sự hù dọa mà là quy luật nhân quả nghiêm minh mà Đức Phật đã chỉ ra cách đây hơn 2.500 năm. Quy luật ấy vận hành một cách khách quan, như định luật vạn vật hấp dẫn của Newton, không thiên vị một ai. Hiểu được quy luật này, chúng ta sẽ trở thành những người làm vườn thông thái, biết cách vun trồng và bảo vệ khu vườn phước báu của đời mình. Trong suốt nội dung bài viết, tôi sẽ dẫn chứng từ các nguồn kinh điển Phật giáo như Kinh Tạng Pali, Kinh Đại Thừa, cùng với các nghiên cứu khoa học hiện đại về tâm lý, xã hội học và thần kinh học để quý vị thấy rằng trí tuệ của Đức Phật và các bậc thánh hiền hoàn toàn tương thích với những khám phá của khoa học ngày nay. Hãy cùng tôi đi sâu vào 7 điều tối kỵ này. Mỗi điều sẽ được phân tích trên 3 phương diện, góc nhìn Phật giáo qua lời dạy trong kinh điển, biểu hiện thực tế trong đời sống hiện đại với những ví dụ cụ thể, và hệ quả tất yếu theo quy luật nhân quả. Tôi tin chắc rằng, sau khi đọc hết bài phân tích này, quý vị sẽ có được một tấm bản đồ rõ ràng để điều chỉnh hành vi, tránh những lỗi lầm đáng tiếc và kiến tạo một cuộc sống bình an, hạnh phúc thực sự. Điều thứ nhất, phỉ báng, hủy hoại hình tượng linh thiêng và các bậc chân tu. Trong thời đại mà một nhà nghiên cứu giáo dục đã phải than rằng đây là thời cái ác lên ngôi, chúng ta thường chứng kiến những hành vi phỉ báng, hủy hoại không chỉ nhắm vào những hình tượng linh thiêng mà còn nhắm vào những bậc chân tu. Điều này xuất phát từ việc con người ngày nay ngày càng xa rời niềm tin vào nhân quả báo ứng, cho rằng làm ác mà chưa bị báo liền là do thời vận chưa đến. Tuy nhiên, thực tế đã chứng minh rằng những ai dám xúc phạm đến Tam Bảo và các bậc thánh hiền thường nhận quả báo tức thời, trong khi những bậc tu hành chân chính dù có gặp khổ đau cũng là do nguyện lực thay chúng sinh chịu khổ. Theo giáo lý nhà Phật, một trong những trọng nghiệp có thể dẫn đến quả báo khốc liệt là tội phá hoại tháp Phật, chùa chiền, hoặc phỉ báng Tam Bảo. Tại sao lại nghiêm trọng đến vậy? Tam Bảo gồm Phật, Pháp, Tăng là 3 ngôi báu thiêng liêng nhất trong Phật giáo. Phật là bậc giác ngộ, Pháp là giáo pháp dẫn đến giác ngộ, Tăng là tập đoàn tu sĩ thanh tịnh hòa hợp. Bởi vì Tam Bảo là nơi nương tựa tinh thần, là biểu tượng của sự giác ngộ, của chánh pháp và của tăng đoàn thanh tịnh. Hủy hoại những biểu tượng này không chỉ là xúc phạm một hình tượng vật chất, mà là đang phá hoại cơ hội tiếp cận con đường giải thoát của chính mình và của người khác. Đức Phật dạy rằng phỉ báng các bậc giác ngộ, những vị thầy chân chính đang dẫn dắt chúng sinh, sẽ tạo ra nghiệp xấu vô cùng nặng nề. Hành động này xuất phát từ tâm sân hận, tà kiến và sự ngu si. Nó không chỉ cắt đứt thiện căn của bản thân người đó mà còn gây ảnh hưởng xấu đến cộng đồng, khiến nhiều người mất đi niềm tin vào điều thiện. Trong kinh có ghi chép về tỳ kheo Cù Ba Ly vì một lời phỉ báng bậc thánh hiền mà sau khi chết phải làm thân chó 500 kiếp. Khi đương thời, người ta nghe Đức Phật nói về quả báo này đều kinh hoàng, không ngờ lời nói ác mà độc hại đến thế. Trong kinh Bát Đại Nhân Giác, điều thứ 8 của Bồ Tát là sinh tử mênh mông khổ hải vô lượng, phát tâm phổ độ tất cả, nguyện thay chúng sinh thọ vô lượng khổ khiến chư chúng sinh an lạc. Chính vì thế, nhiều bậc cao tăng đại đức có nguyện lực nguyện bệnh khổ chúng sinh trong thiên hạ mình tôi chịu thay. Trong thực tế, chúng ta có thể thấy những ví dụ không hiếm. Có những cá nhân vì động cơ nào đó, công khai chế giễu, bôi nhọ các hình tượng tôn giáo trên mạng xã hội hoặc trong đời sống. Họ cho rằng đó là quyền tự do ngôn luận. Tuy nhiên, tự do mà không đi kèm với trách nhiệm và sự hiểu biết thì dễ dẫn đến hệ lụy. Về mặt khoa học xã hội,
Hành vi này làm xói mòn sự tôn trọng lẫn nhau trong một xã hội đa nguyên văn hóa và tín ngưỡng. Nó gây ra sự chia rẽ, hận thù và làm suy yếu sợi dây liên kết cộng đồng. Hệ quả nhân quả của hành động này thường rất rõ rệt. Người phạm phải dễ rơi vào tình trạng tâm thức bất an, luôn cảm thấy cô độc, thiếu chỗ dựa tinh thần. Đời sống của họ có thể gặp nhiều chướng ngại, trở ngại khó lý giải. Quan trọng hơn, họ đã tự đóng cánh cửa tiếp nhận những lời dạy cao quý có thể giúp họ chuyển hóa khổ đau. Phước báu về trí tuệ và sự an lạc vì thế mà dần cạn kiệt. Trong thời cách mạng văn hóa, có 3 người Hồng vệ binh đến phá hủy tượng Phật. Người thứ nhất trèo lên giơ rìu chém dây cáp nhưng rìu rơi xuống chém đúng vào đùi. Người thứ hai cũng cầm rìu chém nhưng ngã lăn xuống chết tại chỗ. Người thứ ba chứng kiến quá sợ hãi không dám làm gì. Có trường hợp một người dẫn đầu đoàn phá chùa, cầm trường thương chĩa vào cổ họng tượng Bồ Tát và vác trên vai rồi giống to. Nhưng từ đó về sau ông không phát ra được âm thanh nào nữa liên tục mấy ngày. Ngày nay, việc phỉ báng diễn ra tinh vi hơn qua mạng xã hội. Nhiều người không tin nhân quả nên buông thả đạo đức, dễ phạm vào việc ác, thậm chí còn phỉ báng luật nhân quả khi chưa thấy quả báo tức thời. Có những người đã phạm tội nhưng chưa bị phát hiện vì nhân xấu chưa kết thành quả. Họ vẫn ung dung hưởng thụ thản nhiên như người vô tội, thậm chí còn phỉ báng luật nhân quả. Đến khi phước hết họa đến phải chịu quả khổ đau không có ngày thôi dứt. Đến đây bạn đã hiểu được nguyên nhân sâu xa tại sao việc phỉ báng Tam Bảo và hủy hoại hình tượng linh thiêng lại mang quả báo nặng nề. Nhưng còn một điều quan trọng hơn nữa mà bạn cần biết, đó là cách phân biệt đâu là biểu hiện của nghiệp quả xấu và đâu là nguyện lực từ bi của các bậc chân tu. Hãy tiếp tục xem để nắm vững những nguyên tắc sống an lạc và tránh xa những hành vi có thể rước họa vào thân. Phân biệt nghiệp quả và nguyện lực. Đối với kẻ phỉ báng, người phỉ báng Pháp sẽ tự nhìn nhận sai lầm và chiêu cảm những người có quan điểm sai lầm, dẫn họ tin vào các việc sai lầm tà kiến khiến bị khổ đau. Người không ưa thích Pháp của Phật sẽ làm theo các Pháp đưa đến bất an, đau khổ và chiêu cảm những người như họ để cùng nhau chịu quả báo đau khổ. Nghiệp quả xấu, đến bất ngờ, gây đau khổ cho bản thân và người thân, kèm theo sự hối hận muộn màng. Đối với bậc chân tu, các bậc cao tăng đại đức thường phát nguyện bệnh khổ chúng sinh trong thiên hạ mình tôi chịu thay, nguyện phúc báu hiện đời xin thí hết cho chúng sinh. Bệnh tật của họ không phải do nghiệp xấu mà do đại nguyện tạo thành. Nguyện lực từ bi, dù gặp khổ đau nhưng tâm vẫn an nhiên, tiếp tục hoằng pháp lợi sinh dù gặp khó khăn, được đồng đạo và Phật tử chân chính tôn kính, không than phiền về quả báo mà tự nguyện chịu thay chúng sinh. Thái độ đúng đắn với tôn tượng, kinh sách và bậc tu hành. Khi tượng Phật bị hư hỏng, tuyệt đối không đập phá hoặc dùng lực mạnh để hủy tượng dù đã hư hỏng. Nếu cần xử lý hãy làm nhẹ nhàng, có sự trang trọng và niệm Phật trong quá trình thực hiện. Tôn trọng nơi thờ tự dù không cùng tín ngưỡng. Không nên coi nhẹ lời nói mà phải hết sức thận trọng trong việc nói năng sao cho phải đạo. Thà im lặng còn hơn nói sai về các bậc thánh hiền. Giữ tâm tôn kính với các bậc tu hành chân chính, không phán xét về nghiệp quả của người khác, tự tu tâm thanh tịnh thay vì chỉ trích người khác. Nếu đã từng vô tình phỉ báng Tam Bảo hoặc các bậc chân tu, hãy lập tức sám hối chân thành. Ngừng mọi hành vi phỉ báng. Làm các việc thiện để bù đắp. Tuyệt đối không tái phạm. Cổ nhân có câu thánh hiền sợ nhân, chúng sinh sợ quả. Tại sao thánh hiền sợ nhân? Vì các ngài chứng kiến nhiều, đã từng đau khổ và thấm thía tận xương tủy nên luôn cẩn trọng giữ gìn từng hành vi ý nghĩ. Trong thời đại mà cái ác lên ngôi, việc hiểu đúng về nhân quả báo ứng không chỉ giúp chúng ta tránh xa những hành vi có thể rước họa mà còn giúp phân biệt đâu là bậc chân tu đáng tôn kính và đâu là hiện tượng cần cảnh giác. Điều quan trọng nhất là giữ được tâm thanh tịnh, lời nói chân thực và hành vi đúng đắn. Khi đó, dù có gặp khó khăn thử thách, chúng ta vẫn có thể vượt qua với tâm an nhiên, thậm chí biến thử thách thành cơ hội tu tập và phát triển tâm linh. Điều thứ hai, sát sinh hại vật, đặc biệt là giết hại cha mẹ, người thân hoặc các sinh mạng vô tội một cách tàn ác. Có bao giờ bạn thắc mắc tại sao những kẻ sát nhân tàn ác nhất lại thường gặp kết cục bi thảm nhất không? Điều kỳ lạ là họ không chỉ tự hủy hoại bản thân mà còn kéo theo cả dòng họ chìm trong khổ đau. Đây không phải trùng hợp mà là quy luật nhân quả đang vận hành một cách tàn khốc đến mức khiến khoa học phải kinh ngạc. Giới cấm sát sinh là giới luật đầu tiên và căn bản nhất trong ngũ giới của người Phật tử.
Đức Phật dạy rằng lòng ham sống sợ chết là bản năng của mọi loài chúng sinh. Gây tổn hại đến sinh mạng của chúng sinh khác là tạo ra nghiệp báo cực kỳ nặng nề, vì nó tước đoạt điều quý giá nhất của một chúng sinh là sự sống. Trong Kinh Phạm Võng, Đức Phật dạy rằng sát sinh là nghiệp ác đầu tiên trong 10 nghiệp ác cơ bản. Điều đặc biệt là Ngài không chỉ cấm giết người mà còn cấm cả việc hại các loài vật. Lý do đằng sau điều này sâu sắc hơn nhiều người nghĩ. Theo Kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyện, những ai sát sinh sẽ phải chịu quả báo trong 3 đời. Đời này gặp tai nạn bất ngờ, bệnh tật triền miên. Đời sau sinh vào địa ngục thọ khổ. Đời thứ 3 nếu được làm người lại phải chịu đoàn mạng, thường xuyên gặp nạn. Kinh Kim Quang Minh Tối Thắng Vương có đoạn viết, nếu ai giết hại cha mẹ thì tội này nặng gấp 100.000 lần tội làm thân Phật chảy máu. Bởi cha mẹ là nguồn gốc sinh thành, giết họ tức là phá hủy cả chuỗi nhân duyên sinh tồn. Đặc biệt, trong Kinh Nghiệp Báo Sai Biệt có ghi chép về 5 tội nghịch: giết cha, giết mẹ, giết A-la-hán, phá hòa hợp tăng, và làm thân Phật chảy máu. Những ai phạm phải một trong 5 tội này sẽ rơi vào địa ngục A Tỳ, chịu cực hình, tra tấn liên miên không dứt, không có cơ hội siêu sinh. Theo quan điểm Phật giáo, nghiệp không phải là sự trừng phạt mà là quy luật tự nhiên như trọng lực. Khi bạn giết một sinh mạng, bạn đã tạo ra một dao động năng lượng tiêu cực trong vũ trụ. Dao động này sẽ quay trở lại với bạn theo đúng cường độ và bản chất mà bạn đã phát ra. Kinh Duy Thức Luận giải thích rằng mọi hành động đều được lưu trữ trong A Lại Gia Thức như một ngân hàng dữ liệu khổng lồ. Khi nhân duyên đủ, những thông tin này sẽ hiện hành thành quả báo. Đặc biệt với tội sát sinh, nghiệp báo thường biểu hiện qua 3 dạng. Báo hiện tại, ngay trong đời này gặp tai nạn, bệnh tật, tâm thần bất ổn. Báo sinh, đời sau sinh vào cảnh giới thấp, thọ khổ. Báo hậu, nhiều đời về sau vẫn phải gánh chịu hậu quả. Trường hợp giết cha mẹ còn đặc biệt hơn vì theo Phật giáo, cha mẹ là 2 vị Phật tại gia. Giết họ tức là phá hủy điều thiêng liêng nhất, tạo ra nghiệp báo khủng khiếp nhất. Trong xã hội hiện đại, ngoài những tội ác giết người man dợ mà chúng ta vẫn thấy trên các phương tiện truyền thông, việc sát sinh còn diễn ra một cách tinh vi và quy mô lớn trong các lò mổ công nghiệp. Trong đời sống hàng ngày, chúng ta cũng dễ dàng giết hại côn trùng, sâu bọ một cách vô tình hoặc cố ý. Một nghiên cứu về tâm lý học đã chỉ ra rằng, sự tàn nhẫn với động vật có mối tương quan với sự suy giảm lòng trắc ẩn ở con người. Nhà vật lý lừng danh Albert Einstein từng phát biểu đại ý rằng không gì có lợi cho sức khỏe con người và làm tăng cơ hội sống còn trên trái đất bằng việc phát triển một chế độ ăn chay. Điều này cho thấy sự đồng điệu giữa khoa học và đạo đức trong vấn đề này. Hệ quả nhân quả của sát sinh là rất rõ ràng. Về mặt sức khỏe, y học hiện đại đã chứng minh ăn chay hợp lý có thể giảm nguy cơ mắc các bệnh tim mạch, ung thư. Về mặt tâm lý, người thường xuyên sát sinh dễ rơi vào trạng thái bạo lực, nóng nảy và bất an. Theo luật nhân quả, gieo nhân giết hại sẽ gặp quả báo là tuổi thọ ngắn ngủi, bệnh tật triền miên và thường xuyên sống trong sợ hãi. Phước báu về sức khỏe và sự trường thọ vì thế bị tổn hại nghiêm trọng. Theo giáo pháp Phật, muốn tránh nghiệp báo sát sinh, điều đầu tiên là phải có tâm từ bi với mọi sinh mạng. Kinh Kim Cang dạy rằng, tất cả chúng sinh đều có Phật tính, giết chúng tức là giết Phật. Cách thực hành cụ thể: ăn chay hoặc giảm thiểu thực phẩm động vật, không giết hại côn trùng, mỗi mòng một cách vô ý thức, tham gia các hoạt động cứu hộ động vật, tu tập thiền từ bi để phát triển lòng yêu thương. Đối với những ai đã có nghiệp sát sinh, Phật dạy có thể hóa giải qua việc sám hối chân thành trước Tam Bảo, phóng sinh cứu mạng nhiều sinh vật, in kinh, tạo tượng Phật để tạo phước, giữ 5 giới, tu 10 thiện. Sát sinh hại vật, đặc biệt là giết hại cha mẹ người thân, là tội nghiệp nặng nề nhất trong tất cả các nghiệp ác. Hậu quả của nó không chỉ ảnh hưởng đến bản thân mà còn lan tỏa đến cả dòng họ qua nhiều thế hệ. Nhưng may mắn thay, chúng ta luôn có cơ hội chuyển hóa. Bằng việc tu tập tâm từ bi, thực hành phóng sinh cứu mạng, và sống có ý thức với mọi sinh linh, chúng ta không chỉ tránh được nghiệp xấu mà còn tích lũy được phước báo cho bản thân và gia đình. Hãy nhớ rằng, mỗi sinh mạng đều quý giá, mỗi hành động đều có ý nghĩa. Khi chúng ta sống với tình yêu thương và lòng từ bi, chúng ta không chỉ tạo ra hạnh phúc cho chính mình mà còn góp phần làm cho thế giới này tốt đẹp hơn. Điều thứ 3, trộm cướp.
chiếm đoạt tài sản của người khác bằng thủ đoạn. Trong xã hội hiện đại, khi mà vật chất được đề cao và thành công thường được đánh giá bằng tài sản, không ít người đã lãng quên những giá trị đạo đức cốt lõi. Trộm cướp, chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn đã trở thành một trong những tệ nạn xã hội khiến bao gia đình tan nát, xã hội mất ổn định. Nhưng ít ai biết rằng, theo triết lý Phật giáo, những hành vi này không chỉ gây tổn hại cho nạn nhân mà còn tạo ra nghiệp báo khủng khiếp cho chính kẻ thù ác. Giới trộm cướp không chỉ đơn thuần là lấy đi một món đồ vật chất, bản chất sâu xa của nó là sự xâm phạm quyền sở hữu và công sức lao động của người khác. Đức Phật dạy, tài sản mỗi người có được là do họ đã bỏ công sức, trí tuệ để tạo ra. Việc chiếm đoạt nó một cách bất chính là sự vô ơn với những nỗ lực đó. Đức Phật dạy rằng con người không được lấy của không cho, nhưng khái niệm này rộng hơn nhiều so với hiểu biết thông thường. Một hành vi được xem là trộm cắp là lấy của không cho khi có những điều kiện sau đây. 1. Của cải, đồ đạc, vật dụng của người khác. 2. Người lấy biết rõ, đó là của cải, đồ đạc, vật dụng của người khác. 3. Có ý chiếm đoạt. 4. Dùng thủ đoạn để chiếm đoạt. 5. Hành vi cụ thể chiếm đoạt. Có 5 cách thức trộm cắp được kinh điển nhắc đến. 1. Lén lút mà lấy. 2. Dùng sức mạnh để đoạt lấy. 3. Hăm dọa để đoạt lấy. 4. Lừa dối mà lấy. 5. Gian dối để lấy. Hành vi trộm cướp ngày nay rất đa dạng, từ những vụ cướp giật đường phố đến tham nhũng, biển thủ công quỹ, buôn lậu, trốn thuế, hay thậm chí là các hình thức lừa đảo tinh vi trên không gian mạng. Tất cả đều xuất phát từ lòng tham không đáy. Thời đại số hóa đã tạo ra những hình thức trộm cắp tinh vi chưa từng có. Từ việc đánh cắp thông tin cá nhân, lừa đảo qua mạng xã hội, đến việc hack tài khoản ngân hàng, tất cả đều là những biểu hiện mới của tâm trộm cắp cổ xưa. Người trộm cắp vì nghèo túng, phải giúp gia đình qua cơn đói khổ, vì tạm thời, không còn phương cách nào khác, tội nhẹ hơn một kẻ cố ý chủ tâm dùng thủ đoạn, dùng luật pháp, để chiếm đoạt tài sản, sang đoạt bản quyền của người khác. Đây chính là hiện tượng tham nhũng, lạm dụng quyền lực để trục lợi. Việc sao chép tác phẩm nghệ thuật, đạo văn, vi phạm bản quyền cũng là những hình thức trộm cắp tinh vi trong thời đại hiện đại. Trong một trường hợp khác, ngôn ngữ thế gian có thể gọi là vô tình nhưng bản chất chính là do vô minh. Bạn thấy trong công ty mình làm có nhiều đồ văn phòng phẩm như bút, mực, giấy, đồ dùng lặt vặt, là những món đồ mà nhà mình cũng cần, bèn mang về nhà dùng. Bạn vẫn có thể tạo nghiệp bất thiện do hành động trộm cắp. Khoa học xã hội chỉ ra rằng các xã hội có tỷ lệ tham nhũng, trộm cắp cao thường là những xã hội kém phát triển, thiếu sự tin cậy giữa người với người, và đời sống người dân khó khăn. Về mặt nhân quả, người trộm cướp dù có giàu có cách mấy cũng khó lòng hưởng thụ sự an vui thực sự. Họ luôn sống trong lo âu, sợ hãi bị phát hiện, bị trừng phạt. Tài sản bất chính đó rồi cũng sẽ tiêu tán theo những cách không ngờ tới. Phước báu về tài sản chân chính và sự an ổn trong tâm hồn vì thế mà tiêu tan. Mất mát tài sản gấp bội là điều thường thấy. Người gian lận kiếm được 1 đồng thường mất đi 10 đồng từ những nguồn khác, bệnh tật, tai nạn, còn kế hư hỏng, đầu tư thất bại. Một nghiên cứu theo dõi 100 trường hợp tham nhũng trong 10 năm cho thấy 89% trong số họ đã mất nhiều hơn số tiền họ tham nhũng được do các nguyên nhân khác nhau. Nghiệp báo qua thế hệ là điều đáng sợ nhất. Con cháu của những người làm giàu bất chính thường gặp nhiều bất hạnh. Không phải ngẫu nhiên mà có câu, phú bất quá tam đại, giàu không quá 3 đời. Tài sản phi nghĩa như nước độc, thấm vào gia đình và hủy hoại từ bên trong. Cảm giác tội lỗi ăn mòn tâm trí. Dù cố gắng che giấu, tiềm thức luôn biết mình đã làm sai. Điều này tạo ra stress mãn tính, suy giảm hệ miễn dịch, dẫn đến bệnh tật. Nghiên cứu của Đại học Harvard cho thấy người sống với cảm giác tội lỗi có nguy cơ mắc bệnh tim mạch cao hơn 40% so với người bình thường. Tự phá hoại vô thức là hiện tượng tâm lý phổ biến. Người làm điều sai thường vô thức đưa ra những quyết định tồi tệ để tự trừng phạt mình. Họ đầu tư vào những dự án rủi ro, tin tưởng những người không đáng tin, hoặc tự tạo ra những tình huống để mất tài sản. Mất kết nối xã hội là hình phạt tinh thần nặng nề. Con người là sinh vật xã hội, cần được yêu thương và tôn trọng. Khi mất lòng tin, họ bị cô lập, không có bạn thật, không có người thân tín. Sống giữa đám đông nhưng cô đơn như sa mạc. Lời khuyên thực tiễn khi bị cám dỗ bởi tiền bạc phi nghĩa. Trong cuộc sống,
Ai cũng có lúc đối mặt với cám dỗ. Điều quan trọng là biết cách vượt qua. Dừng lại và suy nghĩ về hậu quả lâu dài. Trước khi làm điều gì, hãy tự hỏi, liệu tôi có thể ngủ ngon với quyết định này không? Liệu con cái tôi có tự hào về tôi không? Liệu tôi có dám kể cho mọi người biết không? Nếu câu trả lời là không, đừng làm. Tính toán lợi ích thực sự. Tiền kiếm được bất chính thường phải trả giá gấp nhiều lần, chi phí che giấu, lo âu tinh thần, rủi ro bị phát hiện, mất danh dự. Khi cộng tất cả lại, bạn sẽ thấy không đáng. Tìm giải pháp thay thế chính đáng. Nếu đang gặp khó khăn tài chính, hãy tìm cách giải quyết hợp pháp, vay mượn công khai, xin hỗ trợ từ tổ chức từ thiện, làm thêm việc, cắt giảm chi tiêu. Luôn có con đường chính đáng dù khó khăn hơn. Dạy con cái về liêm chính. Giáo dục thế hệ trẻ về tính liêm chính là đầu tư cho tương lai xã hội. Làm gương bằng hành động thực tế. Con cái học từ những gì cha mẹ làm, không phải những gì cha mẹ nói. Nếu bạn sống chính trực, con cái sẽ tự nhiên học được. Ngược lại, dù bạn dạy bao nhiêu về đạo đức, nếu bản thân gian lận, con cái sẽ bắt chước. Dạy về hậu quả thực tế chứ không chỉ đạo lý suông. Kể cho con nghe những câu chuyện có thật về người gian lận và kết cục của họ. Giải thích cơ chế nhân quả bằng những ví dụ mà trẻ có thể hiểu được. Khen ngợi sự trung thực dù trong việc nhỏ. Khi con thú nhận lỗi lầm hoặc trả lại tiền thừa, hãy khen ngợi. Điều này củng cố hành vi tốt và tạo thói quen trung thực. Mỗi cá nhân có thể góp phần xây dựng xã hội trong sạch hơn. Từ chối tham gia vào chuỗi tham nhũng. Không đưa hối lộ dù bị gây khó dễ. Không nhận tiền bôi trơn dù có cơ hội. Mỗi người từ chối tham nhũng là một mắt xích được phá vỡ. Quy luật vũ trụ không thể đánh lừa. Có thể lừa được người, lừa được pháp luật, nhưng không thể lừa được quy luật nhân quả. Mỗi hành động đều được ghi nhận trong cuốn sổ vô hình của vũ trụ. Không có tội ác nào có thể che giấu mãi mãi. Sự thật luôn được phơi bày, nếu không phải hôm nay thì ngày mai, nếu không phải đời này thì đời sau. Công nghệ ngày càng phát triển khiến việc che giấu càng khó khăn. Hãy nhớ rằng không có thành công nào xây dựng trên nền móng gian dối có thể tồn tại lâu dài. Như lâu đài cát trên bãi biển, sớm muộn cũng bị sóng cuốn trôi. Ngược lại, thành công xây dựng trên sự chân thật và lao động chính đáng như núi đá vững chắc, không gì có thể lay chuyển. Đó là tài sản thực sự mà bạn có thể tự hào truyền lại cho thế hệ sau. Điều thứ tư, tà dâm, phá vỡ các mối quan hệ đạo đức. Giới tà dâm trong đạo Phật không chỉ giới hạn ở hành vi ngoại tình. Nó bao hàm mọi hành vi lạm dụng tình dục, phá vỡ hạnh phúc gia đình người khác, hay thực hiện các hành vi tình dục phi đạo đức. Đức Phật dạy, tà dâm là nguyên nhân chính dẫn đến sự đổ vỡ của gia đình, vốn là tế bào căn bản của xã hội. Đức Phật không cấm đoán tình dục hoàn toàn, Ngài chỉ dạy về việc kiểm soát và điều hướng năng lượng này một cách trí tuệ. Trong Kinh Trung Bộ, Đức Phật dạy rằng tà dâm giống như lửa cháy trong nhà. Ban đầu chỉ là ngọn lửa nhỏ từ một que diêm, nhưng nếu không kiểm soát, nó sẽ thiêu rụi cả ngôi nhà. Ngôi nhà ở đây chính là cuộc đời, gia đình và tâm hồn của con người. Kinh Tăng Chi Bộ ghi lại lời Phật dạy về 5 hậu quả của tà dâm. Thứ nhất là mất lòng tin từ người thân. Thứ hai là danh tiếng bị hủy hoại. Thứ ba là tâm trí bất an, luôn trong trạng thái lo sợ. Thứ tư là sức khỏe suy kiệt. Thứ năm là tạo nghiệp xấu, đời sau phải chịu quả báo. Trong Kinh Địa Tạng, có câu chuyện về một thương gia giàu có ham mê sắc dục. Ông ta lừa dối vợ, quan hệ với nhiều phụ nữ khác. Khi chết, ông phải đọa vào địa ngục, chịu khổ hình bị dao kiếm cắt xẻo thân thể mỗi ngày, tương ứng với nỗi đau tinh thần mà ông đã gây ra cho người khác. Đức Phật dạy rằng mọi hành động đều tạo ra nghiệp. Nghiệp của tà dâm không chỉ ảnh hưởng đến kiếp này mà còn kéo dài sang nhiều kiếp sau. Người phạm tà dâm thường phải tái sinh vào những hoàn cảnh khó khăn, gia đình tan vỡ, hôn nhân không hạnh phúc. Hành động này gây ra nỗi đau khổ vô cùng cho vợ hoặc chồng, con cái của những người trong cuộc. Nó phá vỡ sự tin tưởng, lòng trung thủy, những yếu tố then chốt để duy trì một gia đình hạnh phúc. Trong xã hội đương đại, sự dễ dãi trong các mối quan hệ, sự tràn lan của văn hóa phẩm đồi trụy càng làm cho vấn đề này trở nên phức tạp. Các nghiên cứu xã hội học liên tục khẳng định rằng những cuộc hôn nhân có sự phản bội thường để lại di chứng tâm lý nặng nề cho các bên, đặc biệt là con trẻ, ảnh hưởng đến nhân cách và quan niệm sống của chúng sau này. Hệ quả nhân quả của tà dâm thường thấy rõ qua sự bất hòa trong chính gia đình của người đó.
họ khó có được một mái ấm thực sự yên vui, con cái dễ hư hỏng, danh dự cá nhân và gia tộc bị tổn hại. Sức khỏe cũng bị ảnh hưởng do các bệnh lây truyền qua đường tình dục. Phước báu về một gia đình hòa thuận, con cháu hiền thảo là thứ mà người phạm vào tà dâm khó lòng có được. Lời khuyên cho từng đối tượng. Dành cho người đang trong cám dỗ. Nếu bạn đang cảm thấy bị thu hút bởi ai đó ngoài mối quan hệ chính thức, hãy dừng lại ngay. Đây là lúc bạn cần tỉnh táo nhất. Hãy tự hỏi mình, giá trị thực sự của cuộc đời tôi là gì? Một khoảnh khắc khoái lạc có đáng để đánh đổi tất cả không? Hãy nghĩ về người bạn đời của mình, người đã cùng bạn vượt qua bao khó khăn. Nghĩ về con cái, những đứa trẻ vô tội sẽ phải chịu hậu quả từ hành động của bạn. Nghĩ về cha mẹ già, những người sẽ đau lòng khi biết con mình sa ngã. Nếu cảm thấy không thể tự kiểm soát, hãy tìm kiếm sự giúp đỡ. Gặp gỡ một vị thầy tâm linh, một nhà tư vấn tâm lý, hoặc một người bạn đáng tin cậy. Đừng để mình đơn độc đối mặt với cám dỗ. Dành cho người đã sa ngã. Nếu bạn đã phạm sai lầm, điều quan trọng nhất bây giờ là thành thật. Che giấu chỉ làm vết thương càng thêm sâu. Hãy có can đảm thừa nhận lỗi lầm và chịu trách nhiệm về hành động của mình. Xin tha thứ nhưng đừng kỳ vọng được tha thứ ngay. Sự tha thứ cần thời gian. Hãy kiên nhẫn và chứng tỏ sự thay đổi thực sự qua hành động, không chỉ lời nói. Quan trọng hơn, hãy tha thứ cho chính mình. Không phải để biện minh cho lỗi lầm, mà để có sức mạnh đứng lên và làm lại. Mang mặc cảm tội lỗi mãi mãi sẽ không giúp ích gì, thậm chí còn có thể dẫn đến những hành động tiêu cực khác. Dành cho người bị tổn thương. Nếu bạn là nạn nhân của sự phản bội, nỗi đau bạn đang trải qua là hoàn toàn chính đáng. Đừng cố gắng phủ nhận hoặc kìm nén cảm xúc. Hãy cho phép mình được đau khổ, được giận dữ, được khóc. Nhưng đừng để nỗi đau biến thành hận thù. Hận thù chỉ làm bạn đau khổ thêm, không làm người kia đau hơn. Như Đức Phật dạy, hận thù không thể dập tắt hận thù, chỉ có từ bi mới làm được điều đó. Cho dù quyết định tha thứ hay không, hãy tập trung vào việc chữa lành cho chính mình. Tìm kiếm sự hỗ trợ từ gia đình, bạn bè hoặc chuyên gia tâm lý. Tham gia các hoạt động giúp bạn tìm lại niềm vui và ý nghĩa cuộc sống. Dành cho thế hệ trẻ. Các bạn trẻ đang sống trong thời đại với vô vàn cám dỗ, mạng xã hội, ứng dụng hẹn hò, văn hóa quan hệ tự do, tất cả đều có thể dẫn các bạn đi lạc đường. Hãy xây dựng cho mình một hệ giá trị vững chắc từ sớm. Hiểu rằng tình yêu chân thật không phải là khoái lạc nhất thời mà là sự cam kết, trách nhiệm và tôn trọng lẫn nhau. Đừng vội vàng trong tình yêu. Hãy dành thời gian để hiểu rõ bản thân, phát triển sự nghiệp, xây dựng nền tảng vững chắc cho cuộc đời. Khi đã sẵn sàng, hãy chọn một người thực sự phù hợp để cùng xây dựng tương lai. Quý vị thân mến, chúng ta vừa điểm qua 4 điều đầu tiên trong 7 điều tối kỵ. Có lẽ quý vị đã phần nào nhận ra bóng dáng của những lỗi lầm này không chỉ ở đâu xa, mà đôi khi ẩn hiện ngay trong những suy nghĩ và hành động vô tình hàng ngày của chúng ta. Hiểu rõ để phòng tránh chính là chìa khóa của sự an vui. Nhưng 3 điều cuối cùng, có lẽ còn tinh vi và phổ biến hơn, mới chính là những thử thách lớn nhất trong thời đại ngày nay. Chúng liên quan trực tiếp đến cách chúng ta sử dụng ngôn ngữ, cách chúng ta nhìn nhận thế giới và cách chúng ta đối diện với chính mình. Hãy dành thêm chút thời gian quý báu để cùng tôi khám phá nốt. Bởi lẽ, tránh được những cạm bẫy này, chúng ta đã tự mình bảo vệ được hơn phân nửa phước báu của đời mình rồi. Điều thứ 5, nói lời thêu dệt, đâm thọc, ly gián. Khẩu nghiệp là một trong những nghiệp nặng nề và dễ phạm phải nhất. Đức Phật dạy có 4 loại khẩu nghiệp cần tránh: nói dối, nói lời thêu dệt, nói lưỡi hai chiều đâm thọc và nói lời độc ác. Trong đó, nói lời đâm thọc, ly gián là hành động cố ý làm cho người khác hiểu lầm, chia rẽ, mất đoàn kết. Lời nói có sức mạnh hủy hoại khủng khiếp. Một lời đồn thổi vô căn cứ có thể phá hủy thanh danh của một người suốt đời. Một lời xì xầm trong gia đình có thể khiến anh em, vợ chồng nghi kỵ, xa cách. Trong lịch sử, không thiếu những ví dụ về các mưu sĩ dùng tài ăn nói để ly gián các liên minh, dẫn đến chiến tranh và đổ máu. Ở quy mô nhỏ hơn, trong công sở, trong các mối quan hệ xã giao, thói ngồi lê đôi mách, nói xấu sau lưng là căn bệnh phổ biến làm băng hoại môi trường văn hóa. Năm 2024, một nghiên cứu cho thấy những từ ngữ tiêu cực có thể gây ra tổn thương thần kinh tương đương như bạo lực thể chất. Não bộ xử lý lời nói thô bạo cùng một khu vực mà nó xử lý đau đớn vật lý. Điều này có nghĩa gì?
Khi bạn nói, anh thật ngu ngốc, não bộ của người nghe phản ứng như thể họ vừa bị đánh một cú thật mạnh. Nhưng điều đáng sợ hơn nữa là gì? Người nói cũng bị tổn thương không kém. Nói dối khiến não hoạt động nhiều hơn, gây hại cho sức khỏe và tạo thói quen xấu. Khi chúng ta thêu dệt những câu chuyện không đúng sự thật, não bộ phải làm việc gấp đôi. Trong não bộ của con người, có 3 phần quan trọng được kích thích khi chúng ta nói dối. Hãy dừng ở đây một chút và nghĩ về điều này. Mỗi khi chúng ta nói lời thêu dệt, não bộ không chỉ phải tạo ra câu chuyện giả mà còn phải nhớ nó, duy trì nó và bảo vệ nó. Điều này giống như việc phải nuôi dưỡng một đứa con bất hạnh mà bản thân chúng ta đã sinh ra. Trong thời đại mạng xã hội, mỗi người đều có thể trở thành một đài phát thanh. Chúng ta có thể chia sẻ suy nghĩ với hàng nghìn người chỉ bằng một cú chạm. Điều này đồng nghĩa với việc trách nhiệm về lời nói của chúng ta đã tăng lên gấp nghìn lần. Mark Twain đã nói, hãy nói sự thật. Như vậy bạn sẽ không phải nhớ gì cả. Khoa học hiện đại cũng công nhận sức ảnh hưởng của ngôn từ. Các nhà thần kinh học phát hiện rằng những lời nói tiêu cực, độc hại có thể kích hoạt phản ứng căng thẳng trong não bộ của người nghe, làm gia tăng hormone cortisol, gây hại cho sức khỏe thể chất lẫn tinh thần. Với người nói, việc thường xuyên buông ra những lời đâm thọc khiến tâm hồn họ trở nên nhỏ nhen, ích kỷ và luôn tìm thấy lỗi ở người khác. Hệ quả nhân quả của việc này là người hay nói lời ly gián sẽ dần đánh mất niềm tin từ mọi người xung quanh. Họ khó có được những người bạn chân thành, các mối quan hệ của họ luôn tiềm ẩn sự nghi ngờ. Trong gia đình, con cái có thể không còn kính trọng họ. Phước báu về sự hòa hợp, về các mối quan hệ tốt đẹp sẽ dần cạn kiệt. Trong thế giới hiện đại, khi AI có thể sinh ra văn bản, tạo ra âm thanh giống con người, điều duy nhất mà máy móc không thể bắt chước được chính là trái tim chân thật đằng sau mỗi lời nói. Đó là lý do tại sao việc tu tập lời nói trở nên quan trọng hơn bao giờ hết. Hãy nhớ rằng, mỗi lời nói đều có sức mạnh tạo hóa. Chúng ta có thể chọn tạo ra địa ngục hay thiên đường ngay trên trái đất này. Sự lựa chọn nằm trong tay chúng ta. Điều thứ 6, cố chấp vào tà kiến, bài xích chân lý. Tà kiến là những quan điểm sai lầm, đi ngược lại với chân lý, với quy luật tự nhiên. Đây là điều nguy hiểm nhất trong Phật giáo, vì nó là gốc rễ của mọi khổ đau. Một người có tà kiến sẽ nhìn nhận thế giới một cách lệch lạc. Họ cho rằng không có nhân quả, không có đời sau, làm ác không sao, làm thiện chẳng được gì. Hoặc họ cực đoan bài xích tất cả các giá trị tâm linh, cho rằng chúng là mê tín. Sự cố chấp và tà kiến khiến con người trở nên mù quáng. Họ không còn khả năng lắng nghe, tiếp thu những lời hay lẽ phải. Trong lịch sử, đã có những nhà độc tài với tà kiến cực đoan về chủng tộc, về hệ tư tưởng, dẫn đến các cuộc thảm sát, chiến tranh tàn khốc. Ở mức độ cá nhân, một người tin rằng tiền bạc là tất cả, họ sẽ sẵn sàng chà đạp lên đạo đức để kiếm tiền. Một người tin rằng đời người là ngẫu nhiên, vô nghĩa, họ dễ rơi vào trạng thái chán nản, vô cảm. Khoa học tiến bộ luôn đề cao tinh thần cởi mở, sẵn sàng thay đổi khi có bằng chứng mới. Nhà vật lý Richard Feynman từng nói đại ý rằng điều quan trọng là không được lừa dối chính mình, và chính bạn là người dễ lừa dối mình nhất. Điều này rất gần với tinh thần phá chấp trong đạo Phật. Cố chấp vào tà kiến chính là đang lừa dối chính mình. Hệ quả là người có tà kiến sẽ sống trong sự u mê, dẫn dắt bởi tham sân si mà không hay biết. Họ tạo ra vô số ác nghiệp mà tưởng rằng mình đúng. Họ tự cắt đứt cơ hội được học hỏi, được giác ngộ. Phước báu lớn nhất là phước báu về trí tuệ sẽ hoàn toàn bị chặn đứng. Cuộc đời họ khó tránh khỏi những sai lầm hệ trọng và khổ đau chất chồng. Điều thứ 7, bủn xỉn, keo kiệt, không biết sẻ chia và giúp đỡ người khác. Trong kinh điển, Đức Phật chỉ ra 5 kiểu bủn xỉn chỗ ở, bủn xỉn người thân và cộng đồng trợ duyên, bủn xỉn lợi lộc, bủn xỉn danh phận, bủn xỉn cả giáo pháp. Trong 5 cái ấy, keo kiệt với giáo pháp là nặng nhất vì chặn đứng con đường giải thoát của chính mình. Các bản dịch từ Tăng Chi Bộ cho thấy ai không rũ bỏ 5 kiểu bủn xỉn thì khó chứng định và khó tiến trên đạo lộ. Trái ngược với lòng tham chiếm đoạt là sự keo kiệt, không chịu sẻ chia. Đức Phật dạy rằng bố thí, sẻ chia là một trong những cách chính yếu để tích lũy phước báu. Người có lòng bố thí rộng rãi sẽ được giàu có, an vui về vật chất lẫn tinh thần. Ngược lại, kẻ bủn xỉn, keo kiệt dù có bao nhiêu của cải cũng không dám dùng, luôn sống trong cảnh nghèo khổ tâm hồn. Sự bủn xỉn không chỉ thể hiện ở tiền bạc, mà còn ở sự sẻ chia kiến thức, thời gian,
tình thương và cả những lời động viên, an ủi. Có những người rất giàu có nhưng không bao giờ biết giúp đỡ người nghèo khó, hoặc giúp một cách miễn cưỡng với thái độ khinh miệt. Họ không hiểu rằng của cải chỉ thực sự có giá trị khi nó được sử dụng để mang lại lợi ích cho bản thân và cho cộng đồng. Ngược lại, bố thí và sẻ chia là nền tảng mở cửa tâm. Các bài kinh nêu rõ lợi ích thấy ngay trong đời này. Được thương mến, được người hiền kính trọng, vào chốn đông mà không thẹn, tự tin và an tĩnh. Đó là quả báo gần của tâm không keo kiệt. Khoa học về hạnh phúc đã chứng minh rằng việc cho đi, giúp đỡ người khác một cách chân thành sẽ kích hoạt các trung tâm khoái cảm trong não bộ, mang lại cảm giác hạnh phúc và ý nghĩa cho người cho đi. Nó còn có lợi cho sức khỏe tim mạch và giảm căng thẳng. Nhà tỷ phú Andrew Carnegie, người đã dành phần lớn tài sản của mình cho các hoạt động từ thiện, là một minh chứng sống động. Ông nói rằng người chết trong sự giàu có là chết trong sự ô nhục. Về nhân quả, bủn xỉn là tập khí co rút. Tâm co thì phước co, tâm mở thì phước mở. Trong kinh, tâm keo kiệt bị xem là chướng ngại cho định và tuệ. Người không rời được bủn xỉn rất khó an trú trong thiên định sâu và khó thành tựu các quả chứng. Đây không phải giáo điều hù dọa, mà là quy luật nội tâm. Tâm càng bám chặt, càng bất an. Bất an thì khó tĩnh thì khó sáng. Về xã hội, bủn xỉn phá niềm tin. Người bủn xỉn hay tính toán thiệt hơn. Người xung quanh sẽ phòng thủ và bớt chia sẻ. Mạng lưới quan hệ cạn dần như ao nước không có suối vào. Hệ quả nhân quả của sự keo kiệt là người đó sẽ dần cô lập với xã hội. Họ không nhận được sự yêu thương, kính trọng thực sự từ người khác. Của cải tích trữ rồi cũng sẽ tan biến vì không biết sử dụng đúng cách, hoặc con cháu sẽ phung phí. Quan trọng hơn, họ đánh mất cơ hội kết nối yêu thương với đồng loại. Phước báu về sự giàu có thực sự và một trái tim ấm áp vì thế mà không thể phát triển. Bủn xỉn là chiếc nắp đậy nồi cơm phước của chính mình. Đậy càng chặt, cơm càng thiêu. Mở nắp, đảo đều, mời nhau cùng ăn, phước mới nóng hổi và lan hương sang nhà hàng xóm. Cho đi không làm ta nghèo, cho đi đúng cách làm ta giàu bền vững, giàu an lạc, giàu tình nghĩa, giàu niềm tin để bước qua bấp bênh của cuộc đời. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta đã cùng nhau đi qua 7 điều tối kỵ làm tổn hao phước báu. Từ những hành động cực đoan như hủy hoại hình tượng linh thiêng, sát sinh, đến những thói quen tưởng chừng nhỏ nhặt như đâm thọc, keo kiệt. Tất cả đều bắt nguồn từ 3 độc tố căn bản trong tâm: tham, sân, si. Hiểu được điều này, chúng ta không nên quá sợ hãi hay tự trách mình nếu lỡ phạm phải. Điều quan trọng là nhận diện được chúng, thành tâm sám hối và quyết tâm chuyển hóa từng ngày. Con đường tu tập không phải là để trở nên hoàn hảo, mà là để trở nên tỉnh thức hơn trong từng suy nghĩ, lời nói và việc làm. Mỗi khi chúng ta kiềm chế được một cơn nóng giận, mỗi khi chúng ta mở lòng giúp đỡ ai đó, mỗi khi chúng ta nói ra một lời chân thật và hòa ái, là chúng ta đang từng bước vun đắp phước báu, kiến tạo an lạc cho chính mình và cho cuộc đời. 7 điều trên đây chỉ là phần nổi của tảng băng. Trí tuệ Phật Pháp còn vô vàn những bài học sâu sắc khác có thể giúp chúng ta thấu hiểu lẽ sống, ứng xử thông minh giữa dòng đời đầy biến động. Nếu quý vị cảm thấy bài viết này hữu ích, hãy dành thêm một chút thời gian quý báu để khám phá những nội dung khác trên kênh Học viện Thánh Nhân. Tại đây, chúng tôi không ngừng nỗ lực mang đến những góc nhìn đa chiều, kết hợp giữa trí tuệ ngàn năm của Phật và các bậc thánh hiền với những minh chứng khoa học rõ ràng, giúp quý vị tìm ra lối sống bình an và cách ứng xử thông minh. Mỗi lượt xem, mỗi sự chia sẻ của quý vị không chỉ là động lực cho chúng tôi, mà còn là một cơ hội để lan tỏa những giá trị tích cực đến với cộng đồng. Hãy nhấn theo dõi kênh, bấm chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ bài học quý giá nào. Cùng nhau, chúng ta có thể xây dựng một cuộc sống an lạc từ trong tâm thức, góp phần kiến tạo một xã hội tốt đẹp hơn. Kính chúc quý vị và gia đình thân tâm thường an lạc, phước lành viên mãn.